Các bạn có bao giờ tự hỏi tại sao dầu thô lại được gọi là vàng đen mà không phải là nước đen hay bùn đen không nhỉ? Thực ra thì chúng chẳng hề giống nhau chút nào đâu nhé, vì mỗi vùng đất lại mang một hương vị cực kỳ đặc trưng và khác biệt đấy. Hãy nhìn anh chàng Tori vụng về của chúng ta đang loay hoay với cái nồi canh đen ngòm này mà xem nhé mọi người. Còn chú nhộng Tito thì đang tỏ ra cực kỳ bối rối trước sự hỗn loạn của mớ chất lỏng đặc quánh đang bốc mùi nồng nặc kia nữa. Đừng tưởng dầu thô chỉ là một loại chất lỏng nhàm chán đâu nhé, vì bên trong đó là cả một thế giới hóa học đầy biến ảo và kỳ thú đấy. Để tạo ra được một lít dầu hoàn hảo thì thiên nhiên đã phải mất hàng triệu năm ròng rã chuẩn bị. Chúng ta hãy cứ tưởng tượng rằng mỗi mỏ dầu giống như một nồi súp được nấu theo những công thức hoàn toàn bí mật khác nhau vậy. Có nồi thì nhiều muối, có nồi lại nhiều đường, hay thậm chí là có nồi cực kỳ đặc quánh như là mật mía. Vậy tại sao sự khác biệt này lại quan trọng đến thế đối với cuộc sống hiện đại của con người chúng ta ngày hôm nay nhỉ các bạn? Câu trả lời nằm ở chính cách mà chúng ta khai thác và sử dụng nguồn năng lượng khổng lồ này vào thực tế cuộc sống. Nhiều người vẫn thường lầm tưởng rằng dầu thô được tạo ra từ xương của những con khủng long khổng lồ thời tiền sử xa xôi. Nhưng thực tế thì thành phần chính tạo nên dầu lại là những sinh vật phù du nhỏ bé li ti sống trong lòng đại dương sâu thẳm. Khi những sinh vật nhỏ bé này chết đi thì xác của chúng sẽ lắng xuống đáy biển và dần dần bị vùi lấp bởi các lớp bùn cát dày đặc. Qua hàng triệu năm thì những lớp vật chất hữu cơ này tích tụ ngày càng nhiều, tạo thành những tầng trầm tích. Dưới sức ép khổng lồ của hàng ngàn mét đất đá phía trên cộng với sức nóng tỏa ra từ lòng đất đã bắt đầu nung nấu mỡ hỗn hợp này. Đây chính là lúc mà quá trình biến đổi hóa học kỳ diệu bắt đầu diễn ra một cách âm thầm và mạnh mẽ. Quá trình này giống như việc bạn đang hầm một nồi xương khổng lồ, nhưng thời gian hầm lại kéo dài tới hàng triệu năm liên tục không nghỉ. Tùy thuộc vào nhiệt độ và thời gian mà chúng ta sẽ thu được những loại dầu có đặc tính hoàn toàn khác biệt nhau. Nếu không có áp suất khổng lồ từ các lớp đất đá đè nặng lên trên thì chẳng bao giờ chúng ta có được thứ vàng đen này đâu. Đó là một quá trình nén ép vô cùng khủng khiếp diễn ra trong hàng triệu năm để biến xác sinh vật thành nhiên liệu quý. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau soi thật kỹ vào bên trong để xem cấu tạo của dầu thô thực sự là gì nhé. Về cơ bản thì dầu thô là một hỗn hợp phức tạp của các chuỗi hydrocarbon với những độ dài và hình dáng vô cùng đa dạng khác nhau đấy. Bạn cứ tưởng tượng các phân tử này giống như những sợi mì trong một bát phở khổng lồ vậy mọi người ạ. Có những sợi mì cực kỳ ngắn và nhẹ, nhưng cũng có những sợi lại vô cùng dài và loằng ngoằng khiến cho bát mì trở nên vô cùng đặc quánh. Những sợi mì ngắn và đơn giản thường là các loại khí thiên nhiên hoặc là xăng mà chúng ta vẫn dùng hàng ngày đó. Chúng rất linh hoạt và dễ bay hơi nên chúng ta có thể dễ dàng đốt cháy chúng để tạo ra nguồn năng lượng mạnh mẽ phục vụ cuộc sống. Ngược lại thì những sợi mì dài và nặng nề hơn sẽ tạo ra dầu hỏa hay thậm chí là cả nhựa đường đặc quánh nữa. Những phân tử này thường rất khó để có thể tách rời ra khỏi nhau nên chúng làm cho dầu thô trở nên vô cùng đậm đặc. Chính sự pha trộn theo những tỷ lệ khác nhau giữa các sợi mì ngắn và dài này đã quyết định độ đặc của dầu thô. Có nơi thì dầu chảy loãng như nước, nhưng cũng có những nơi dầu lại đặc đến mức chúng ta có thể cầm được trên tay. Bên cạnh độ đặc thì các nhà khoa học còn phân loại dầu thô dựa trên hàm lượng lưu huỳnh có bên trong chúng nữa. Người ta thường gọi vui là dầu ngọt và dầu chua để ám chỉ lượng lưu huỳnh này nhiều hay ít trong mỗi mỏ dầu thô đấy. Dầu ngọt không có nghĩa là nó có vị như đường đâu nhé, mà là vì nó chứa rất ít hàm lượng lưu huỳnh bên trong. Loại dầu này cực kỳ được ưa chuộng vì nó ít gây ô nhiễm và dễ dàng hơn nhiều trong việc tinh chế thành các loại nhiên liệu. Còn dầu chua thì lại chứa một lượng lưu huỳnh khá cao khiến cho nó có mùi trứng thối cực kỳ đặc trưng và khó chịu đấy. Việc xử lý loại dầu này cũng phức tạp và tốn kém hơn nhiều do tính chất ăn mòn mạnh mẽ của lưu huỳnh đối với máy móc. Lưu huỳnh giống như một vị khách không mời mà đến làm hỏng bữa tiệc của các kỹ sư lọc dầu vậy mọi người ạ. Nó không chỉ gây ra mùi hôi thối mà còn có khả năng phá hủy các thiết bị đắt tiền nếu không được loại bỏ một cách triệt để. Chính vì vậy mà hàm lượng lưu huỳnh luôn là một trong những chỉ số quan trọng nhất để định giá dầu thô trên thị trường. Dầu càng ngọt thì giá trị càng cao vì nó giúp bảo vệ môi trường và tiết kiệm được rất nhiều chi phí cho quá trình sản xuất. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về độ nặng nhẹ của dầu thô thông qua một chỉ số chuyên môn gọi là độ API. Đây là cách mà các chuyên gia dùng để đo lường xem dầu thô đó nhẹ hơn hay nặng hơn so với nước bình thường như thế nào. Dầu nhẹ thường có chỉ số API cao và nó rất dễ dàng nổi lên trên mặt nước giống như là một lớp váng mỏng vậy. Loại dầu này chứa rất nhiều các hợp chất quý giá để sản xuất ra xăng và các loại nhiên liệu phản lực cao cấp cho máy bay. Ngược lại hoàn toàn chính là dầu nặng với chỉ số API thấp khiến cho nó trở nên cực kỳ đặc quánh và lờ đờ như mật mía vậy. Việc bơm loại dầu này lên từ lòng đất là một thử thách thực sự vì nó không muốn di chuyển chút nào cả. Nằm ở giữa hai thái cực đó chính là dầu trung bình với sự cân bằng tuyệt vời giữa các thành phần khác nhau bên trong nó. Đây là loại dầu phổ biến nhất và được sử dụng rộng rãi để sản xuất ra dầu diesel cho các loại xe tải vận hành. Khi kết hợp cả hai yếu tố là độ nặng và độ ngọt lại với nhau thì chúng ta sẽ có hàng trăm loại dầu thô khác nhau trên toàn thế giới. Mỗi loại đều có những ưu và nhược điểm riêng biệt đòi hỏi những quy trình xử lý hoàn toàn khác nhau. Đầu tiên phải kể đến loại dầu nổi tiếng West Texas Intermediate hay còn gọi tắt là WTI đến từ vùng đất Texas đầy nắng gió của nước Mỹ.
Đây là loại dầu cực kỳ nhẹ và ngọt nên nó luôn được coi là tiêu chuẩn vàng của ngành dầu khí. Tiếp theo là dầu Brent được khai thác từ những giàn khoan khổng lồ giữa lòng biển Bắc lạnh giá và đầy những cơn sóng dữ. Loại dầu này cũng rất chất lượng và thường được dùng làm tham chiếu giá cho phần lớn các giao dịch dầu mỏ trên toàn cầu. Chúng ta cũng không thể nào bỏ qua vùng Trung Đông với những mỏ dầu khổng lồ như là dầu Dubai hay là dầu Oman đâu nhé. Loại dầu ở đây thường nặng hơn một chút và chứa nhiều lưu huỳnh hơn so với hai anh bạn WTI và Brent ở phía trên. Sự khác biệt vùng miền này chủ yếu là do loại nguyên liệu hữu cơ ban đầu và điều kiện nhiệt độ áp suất tại từng khu vực địa lý. Giống như việc cùng một món hầm nhưng mỗi đầu bếp lại cho thêm những gia vị đặc trưng của quê hương mình. Tuy nhiên dù là loại dầu nào đi chăng nữa thì chúng ta cũng không thể đổ trực tiếp vào bình xăng của xe để chạy được đâu nhé. Dầu thô cần phải trải qua một quá trình chế biến vô cùng phức tạp tại các nhà máy lọc dầu hiện đại đấy. Chào mừng các bạn đến với nhà máy lọc dầu nơi mà mớ hỗn hợp đen ngòm ban đầu sẽ được biến hóa thành vô số những sản phẩm hữu ích. Trái tim của nhà máy chính là những tháp chưng cất khổng lồ vươn cao tận lên bầu trời xanh kia kìa. Nguyên lý hoạt động của tháp chưng cất thực ra rất đơn giản khi nó dựa vào nhiệt độ sôi khác nhau của các thành phần trong dầu thô. Dầu thô sẽ được đun nóng lên và đưa vào tháp để bắt đầu quá trình phân tách vô cùng kỳ diệu này. Những phân tử nhẹ nhất và có nhiệt độ sôi thấp nhất sẽ bay vút lên tận đỉnh tháp để trở thành các loại khí như là propan hay butan. Đây chính là thứ khí mà chúng ta vẫn hay dùng để nấu ăn hàng ngày trong căn bếp gia đình đấy. Thấp hơn một chút ở các tầng giữa của tháp chúng ta sẽ thu được xăng cho xe máy và dầu hỏa cho máy bay phản lực. Đây là những sản phẩm cực kỳ quan trọng giúp cho toàn bộ hệ thống giao thông trên thế giới có thể vận hành trơn tru. Xuống sâu hơn nữa là nơi tập trung của dầu diesel nặng nề và các loại dầu nhờn dùng để bôi trơn máy móc thiết bị. Những phân tử ở đây to lớn và chậm chạp hơn hẳn so với những người anh em ở phía trên đỉnh tháp kia đấy. Cuối cùng những gì còn sót lại ở dưới đáy tháp chính là thứ đen đặc và bết dính nhất mà chúng ta gọi là nhựa đường. Thứ này sẽ được dùng để thảm lên những con đường tít tắp giúp chúng ta di chuyển một cách êm ái và thuận tiện. Nhưng các bạn biết không, dầu thô không chỉ để đốt cháy lấy năng lượng đâu mà nó còn là nguyên liệu của ngành nhựa đấy. Từ chiếc bàn chải đánh răng đến vỏ điện thoại hay túi ni lông đều có nguồn gốc từ những phân tử dầu thô này cả. Ngay cả bộ quần áo mà bạn đang mặc trên người cũng có thể được làm từ các sợi tổng hợp có nguồn gốc từ dầu mỏ. Nó len lỏi vào mọi ngóc ngách của cuộc sống hiện đại đến mức chúng ta đôi khi chẳng thể nào nhận ra sự hiện diện của nó. Thế giới của chúng ta hiện nay đang phụ thuộc rất lớn vào nồi canh dầu thô này để duy trì mọi hoạt động hàng ngày. Nếu một ngày nào đó dầu thô biến mất thì chắc chắn cuộc sống của chúng ta sẽ bị đảo lộn hoàn toàn chỉ trong chớp mắt thôi. Tuy nhiên, việc khai thác và sử dụng dầu mỏ quá mức cũng đang để lại những hậu quả nặng nề cho môi trường của chúng ta. Khí thải từ việc đốt nhiên liệu hóa thạch là một trong những nguyên nhân chính gây ra hiện tượng biến đổi khí hậu toàn cầu. Chính vì thế mà con người đang nỗ lực tìm kiếm những nguồn năng lượng thay thế sạch hơn như là điện mặt trời hay điện gió. Hy vọng rằng trong tương lai chúng ta sẽ không còn quá phụ thuộc vào những nồi canh dầu thô này nữa đâu nhé. Dù vậy, chúng ta vẫn phải công nhận rằng dầu thô là một trong những món quà kỳ diệu và quý giá nhất mà thiên nhiên đã ban tặng. Nó là kết tinh của hàng triệu năm lịch sử trái đất được lưu giữ cẩn thận trong những tầng đá sâu thẳm nhất. Mỗi khi bạn sử dụng một sản phẩm từ nhựa hay đổ xăng cho xe, hãy nhớ về quá trình hình thành gian khổ của nó nhé. Việc tiết kiệm năng lượng không chỉ giúp ích cho túi tiền của bạn mà còn là hành động thiết thực nhất để bảo vệ hành tinh xanh. Hy vọng rằng kịch bản hôm nay đã mang lại cho các bạn những kiến thức bổ ích và thú vị về bí mật của những mỏ dầu thô. Đừng quên like và subscribe để cùng anh chàng Tori và chú nhộng Tito khám phá thêm nhiều điều kỳ diệu khác nữa nhé. Hy vọng rằng sau chuyến phiêu lưu hôm nay các bạn đã hiểu thêm về sự kỳ diệu của nguồn tài nguyên quý giá này nhé. Hãy luôn tò mò và khám phá thế giới xung quanh mình vì còn rất nhiều điều thú vị đang chờ đợi chúng ta ở phía trước đấy mọi người.